Đôi khi những câu hỏi trên mạng xã hội thật là hài hước. Giống như một người dùng mạng xã hội gần đây cho rằng Việt Nam rất nghèo ngay chính trong khu vực Đông Nam Á. Vì vậy anh ấy đã đặt ra câu hỏi Việt Nam nghèo như thế nào so với Philippines, Thái Lan, Indonesia và Malaysia. Rõ ràng anh ta đã đặt đánh giá chủ quan của mình trong câu hỏi, mặc định rằng Việt Nam nghèo và mong muốn có những câu trả lời thỏa mãn đánh giá cá nhân đầy thiếu sót đấy. Thật không may, những câu trả lời của người dùng mạng xã hội trên thế giới lại trái ngược với mong muốn của anh ta. Hầu hết là câu trả lời phủ định và không quên đưa ra những dẫn chứng rằng Việt Nam không hề nghèo. Không những thế, Việt Nam còn rất giàu ở nhiều mặt. Những đánh giá khách quan này mở ra nhiều khía cạnh về một Việt Nam giàu như thế nào trong con mắt bạn bè thế giới. Cùng theo dõi để biết cộng đồng mạng trên thế giới nói gì về Việt Nam nhé. 1. Tôi là một người Mỹ 73 tuổi sống ở Hà Nội và tôi tuyệt đối không coi Việt Nam là nghèo. Tôi cũng đã sống ở châu Âu trong 23 năm. Hà Nội không có cảnh cơ cực và tuyệt vọng như tôi đã thấy ở Rome và Milano, ở Los Angeles và hầu hết các thành phố lớn ở Mỹ. Nhiều người ở đây phải làm việc rất vất vả để kiếm sống, nhưng điều đó không có nghĩa là nghèo. Họ có nền văn hóa cổ xưa, chủ yếu dựa trên quy tắc đạo đức nho giáo, giá trị gia đình bền chặt, tình yêu và sự tôn trọng đối với xã hội và đất nước. Có một cảm giác hy vọng ở đây và bạn thấy điều đó trong cách những người trẻ kết hôn sớm và bắt đầu có con. Đó không phải là nghèo. Nghèo là những gì bạn thấy ở phương Tây, tình trạng vô gia cư, tội phạm, bắn súng, nghiện ma túy. Cảm giác tuyệt vọng, lạc lõng, sự tức giận tột độ, sự chia rẽ sâu sắc giữa những người giàu có bẩn thỉu và phần còn lại của xã hội. Ở Hà Nội, tội phạm nhỏ hầu như không tồn tại, tội phạm bạo lực thực tế không tồn tại. Các bà mẹ khuyến khích con nói chuyện với người nước ngoài để luyện tiếng Anh. Chúa ơi, cha mẹ nào ở phương Tây sẽ làm điều đó? Ở đây, mọi người vô cùng thân thiện. Đây không phải là nghèo. Ý tưởng cho rằng người dân ở đây nghèo xuất phát từ sự ngạo mạn của phương Tây, cho rằng tôi giàu vì tôi có nhiều tiện ích hơn. Trong khi họ giả vờ rằng không tồn tại những khu ổ chuột đầy tội ác, tuyệt vọng. Tôi nói với nhiều bạn bè của tôi ở Hà Nội rằng bạn nên nhận ra bạn đã may mắn như thế nào khi có đất nước này. Tuyệt đối đừng ghen tị hay bắt chước phương Tây. 2. Đồng ý. Tôi sống ở Hà Nội và đã đến thăm Hoa Kỳ cùng rất nhiều nước châu Á. Tôi nghĩ Việt Nam không nghèo. Bất cứ ai đã từng ở đó gần đây đều biết điều đấy. Có điều gì đó không ổn với con số thống kê, tôi không chắc lắm. Có thể Việt Nam giả nghèo để hưởng chút quyền lợi của nước nghèo chăng? 3. Điều này rất đơn giản để giải thích, bởi vì GDP bình quân đầu người không đại diện cho chất lượng cuộc sống. Cũng như niềm vui và nỗi buồn không thể đặt xung quanh một con số. GDP cũng không đo lường được giá trị thực của một nền kinh tế và không tính đến nhiều thứ, trong đó có các vấn đề xã hội. 4. Kỳ nghỉ mơ ước của tôi là đến Việt Nam. Tôi xem các chương trình Việt Nam có thuyết minh. Tôi ngưỡng mộ nền văn hóa và hệ thống tôn trọng và lịch sự hơn nhiều so với ở Mỹ. Tôi thậm chí còn tự học một chút tiếng Việt đấy. 5. Tôi đến từ Malaysia. Tôi đã đến Việt Nam vài lần. Chắc chắn Việt Nam không phải là nước nghèo. Tôi đã thấy những thay đổi mạnh mẽ ở Việt Nam. Nó sẽ sớm giống như Hàn Quốc. 6. Tôi đồng ý. Tôi sống ở Sài Gòn được 4 năm, cả nghèo và tự do có những định nghĩa rất khác nhau ở Mỹ. Tôi đã trở lại Mỹ được gần 2 năm và tôi không nghĩ mọi người tự do như họ tưởng. Tôi thích không bị bạo lực súng ngẫu nhiên. Tôi thích không phải trả các hóa đơn bác sĩ có thể khiến tôi phá sản. Tôi thích không phải trả tiền thuê nhà bằng 70% tiền lương của tôi. Danh sách những điều tôi thích có thể kéo dài mãi. 7. Tôi vừa từ Việt Nam về, đã đến thăm Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh và rất ngạc nhiên trước người Việt Nam về đạo đức xã hội, văn hóa, gia đình và công việc. Những nét đặc trưng của văn hóa phương Đông và họ đánh giá cao những sắc tộc đó. Sống ở Hoa Kỳ trong 33 năm qua, đây là những giá trị mà tôi thấy ngày nay còn thiếu ở Hoa Kỳ. 8. Vâng, đó là một nơi tuyệt vời để sống. Điều duy nhất mà tôi không thích ở đây là việc lái xe, hát karaoke và hét vào điện thoại. Thật kinh khủng. 9. Nói rất hay và tôi hoàn toàn đồng ý. Tôi đã sống ở New York và California 50 năm và sống ở Đà Nẵng 18 năm rồi. Người dân Việt Nam nhìn chung có ít tiền và vật chất hơn nhiều so với người Mỹ, nhưng họ có vẻ hạnh phúc hơn nhiều. 10. Hay lắm. Tôi sống ở Hà Nội trong 1 năm trong đại dịch và để tôi nói với bạn. Chất lượng cuộc sống của tôi tốt hơn nhiều so với hầu hết các nước phương Tây tôi đã sống. Chưa một lần tôi thấy ai đó xin tiền hay ai đó ngủ trên đường phố
và dường như các vùng khác của Việt Nam đều như vậy. Và những người ở đó thật tuyệt vời. 11. Nhiều người có xu hướng chỉ quan sát qua một khung cửa sổ và không thèm nhìn xem điều gì đang xảy ra ở nơi khác. Họ không đọc tin tức về Việt Nam. Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam đã phát triển thịnh vượng và Đảng đã học được nhiều điều từ sự thành công của Trung Quốc. Hơn nữa, đối với một đất nước hàng chục năm chống Mỹ, có những ký ức đau thương về chất độc da cam, các di chứng vẫn còn đó, hay ném bom giải thảm, thì quyết tâm và ý chí của nhân dân Việt Nam là vô cùng to lớn và không thể đánh giá thấp bước tiến của họ. 12. Tôi sống ở Durban, Nam Phi và tôi có cùng cảm nghĩ với bạn. Nam Phi không phải là một quốc gia nghèo, nhưng phương Tây nghĩ rằng chúng tôi là một quốc gia nghèo. Mọi người sống rất tốt ở thành phố và đất nước của tôi. Tôi rất thích đến thăm Việt Nam vào một ngày nào đó, vì mẹ tôi nói rằng bà thực sự rất thích kỳ nghỉ của mình ở Việt Nam. 13. Tôi sinh năm 1987. Khi tôi học tiểu học từ năm 1993 đến 1998, người ăn xin ở khắp mọi nơi. Nhiều người lớn ăn xin điệu trẻ em trên tay có thể tự do vào các nhà hàng, quán cà phê để xin tiền, và đường phố rất bẩn. Giao thông không quá đông đúc, đơn giản vì nhiều người không đủ tiền mua một chiếc xe tay ga để đi xa hơn. Kể từ đầu những năm 2000, nền kinh tế Việt Nam tăng trưởng rất nhanh. Những con đường mới được xây dựng và công tác quản lý đô thị được tăng cường. Tôi chuyển đến Sài Gòn năm 2005 và đó là một giai đoạn biến đổi lớn. Nhiều đường cao tốc, cầu và dự án cơ sở hạ tầng cốt lõi đã bắt đầu vào năm 2008. Khi đường hầm sông Sài Gòn, cầu Phú Mỹ và đường cao tốc mới lần lượt được thông xe vào năm 2010 và 2013. Lần đầu tiên tôi cảm thấy hy vọng và tự hào rằng lần đầu tiên chúng ta có thể xây dựng một thứ gì đó mới mẻ và tráng lệ. 14. Vâng, Việt Nam đã làm rất tốt trong việc giảm nghèo từ 70% trong những năm 70 xuống dưới 10% trong những năm gần đây. Tôi nghĩ Việt Nam với tư cách là một đất nước và một dân tộc có tương lai tuyệt vời. Không nhiều quốc gia có thể tuyên bố rằng họ đã đánh bại không chỉ một mà hai đế quốc phương Tây. Lời khuyên duy nhất của tôi là bạn nên tự hào về đất nước của mình, nhưng sẽ tốt hơn nếu bạn nên khiêm tốn khi cư xử với các nước láng giềng. Bạn sẽ giàu có hơn khi bạn không gây chiến với hàng xóm của mình mà trao đổi, xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với họ. 15. Là một người Malaysia kết hôn với người Việt Nam, tôi đã đến thăm gia đình vợ ở Việt Nam nhiều lần. Chúng tôi sống ở Sóc Trăng. Chuyến đi gần nhất là đầu tháng 7 năm nay, hoàn toàn khác chuyến trước. Việt Nam kém so với Malaysia ư? Tôi không nghĩ vậy. Có lẽ tầm nhìn của tôi hạn hẹp vì tôi chỉ đi thăm các vùng quê. Lối sống của họ là thư giãn và chi tiêu cho các chi phí hàng ngày tốt hơn so với Malaysia. Các thành phố của Việt Nam cho tôi cảm giác của những chiếc xe máy vội vã, những miền quê yên bình chỉ có tiếng còi xe buýt và xe máy. Tôi nhớ nơi đó, con người, hải sản, cà phê, hạt điều, bánh mì và rất nhiều thứ khác. Tôi ước mình có thể sống ở đó khi về hưu. 16. Tôi không nghĩ Việt Nam nghèo hơn các nước đã đề cập. Trên thực tế, đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào Việt Nam rất cao. Các công ty rời khỏi Trung Quốc đang chuyển đến Việt Nam và các công ty nước ngoài đặc biệt là Hàn Quốc và Nhật Bản đang tăng cường đầu tư. Chiến thắng một số cuộc chiến đã củng cố hình ảnh của họ là người có kỷ luật và bền bỉ, vì vậy họ là những người lao động được ưu tiên. Họ đứng đầu trong các mặt hàng nông sản như lúa gạo, cà phê. Họ có thể ngang hàng với các nước láng giềng ASEAN về số lượng khách du lịch. Người dân của họ có các công việc và nghề thủ công bản địa, để ngay cả những người không làm việc trong các nhà máy cũng có thu nhập, không giống như ở các quốc gia khác, nơi người nghèo chìm nghỉm. Các thành phố của họ không có nhiều lán lon thiếc mọc khắp nơi như Manila. Chúng rất dễ nhìn thấy nếu bạn sống trong chung cư hoặc nhà cao tầng. Nhược điểm duy nhất ở Việt Nam là có quá nhiều xe máy trên đường. Tôi cá với bạn rằng Việt Nam sẽ là một quốc gia hàng đầu ở Đông Nam Á trong tương lai, vượt qua một số nước láng giềng ngoại trừ Singapore.